Uni nói trước cho rõ nha, những gì sắp nghe về chuyện Linh Reel là quan điểm cá nhân của Uni, không phải thông báo từ Channel 3, không phải giấy đăng ký kết hôn, càng không phải tin từ một người gì làm trong hậu trường. Tao đã nhắc nhở nhiều lần rồi. Tại mày không chịu nghe lời tao thì ráng chịu. Nhưng sau khi xem đủ ánh mắt, đủ cách quan tâm, đủ những khoảnh khắc hai người nhìn nhau như xung quanh không còn ai tồn tại, Uni xin phép đặt niềm tin 99,9% rằng chiếc thuyền này không chỉ chạy bằng fan service, nó còn có động cơ riêng. Còn không phải một phần tranh để dành phòng trường hợp một ngày nào đó phải đội nồi xin lỗi cả fandom. Liên là một trong những cặp đôi kỳ lạ nhất mà Uni từng đu. Kỳ lạ ở chỗ họ không cần làm gì quá dữ, không cần ôm nhau mỗi 3 phút, không cần phát cẩu lương như đang chạy KPI cuối tháng. Đôi khi Liên chỉ cần nhìn lâu hơn bình thường một chút, chỉ cần nghiêng đầu, cười một tiếng rồi gọi tiếng Pí Liên. Liên khoan. Thế là họ chị em tự động mất khả năng suy nghĩ tỉnh táo, bắt đầu quay chậm đoạn clip, tăng sáng, giảm nhiễu, đọc khẩu hình và lập luận như đang điều tra án lớn. Đầu tiên phải nói về hai con người này đã. สวัสดีค่ะหลิงหลิงคลองค่ะรับบทเป็นฟ้าอรดาค่ะ Liên Con mang visual kiểu lạnh sang điềm tĩnh, đứng im thôi cũng giống như người vừa bước ra khỏi một cuộc họp cổ đông mà cả phòng đều nợ cô tiền. Sinh ra và lớn lên ở Hồng Kông, trở về Thái Lan khi 17 tuổi, nói được bằng nhiều ngôn ngữ, từng tham gia nhiều cuộc thi sắc đẹp rồi mới chuyển sang làm diễn xuất. Nhìn bên ngoài thì rất giống tổng tài, nhưng càng xem hậu trường lại càng thấy Liên không hề xa cách như vẻ bề ngoài. Cô thích thể thao, đọc sách, xem phim, chơi guitar và có những lúc cười rất vô tư. Hay nói ngắn gọn cô là chiến thần phòng gym. สวัสดีครับอ้อมกรณพัฒน์ลีลาก็จัดอย่างที่จีน่าว่าเลยครับ Cornapak thì đứng gần như ở phía đối diện, năng lượng sáng, phản ứng nhanh, biểu cảm chạy trước suy nghĩ nửa nhịp, miệng chưa nói nhưng mặt đã kể hết câu chuyện. Ok, bye bye. Bước vào ngành giải trí từ năm 2019, từng đóng nhiều vai trước khi bùng nổ với Liên. Cô còn học kinh tế, theo hướng liên quan điện ảnh và có thương hiệu thời trang riêng tên là Keep Silent. Tên thương hiệu là giữ im lặng, còn chủ thương hiệu đứng cạnh Liên thì fandom không có ngày nào được yên. Cụ thể là con bé rất là quậy nha mọi người. Một người kín, một người lộ, một người cân từng câu, một người cảm xúc thể hiện trên mắt, một người có khí chất khiến người khác phải tự động giữ khoảng cách, một người nhìn thấy khoảng cách là bước vào ngay. Ghép hai người này lại, kết quả không phải phép cộng, nó là phản ứng hóa học. Liên đứng cạnh thường mềm hơn bình thường, cái ánh mắt lạnh tự nhiên giảm xuống vài độ, nụ cười cũng xuất hiện nhiều hơn. Còn đứng cạnh Liên thì dù vẫn quậy, vẫn chọc, vẫn tung năng lượng khắp nơi nhưng có lúc lại chậm hẳn. Cô nghe Liên nói kỹ hơn, quan sát phản ứng của Liên và đặc biệt là rất dễ lộ thái độ khi thấy Liên không thoải mái. Cột mốc đổi đời của cả hai đương nhiên là The Secret of Us, lên sóng từ tháng 6 năm 2024. Đây là series đầu tiên do Channel 3 sản xuất, chuyển thể từ tiểu thuyết cùng tên. Liên đóng Falada, một bác sĩ lạnh lùng, đẹp và tổn thương. Đóng vai ơn, người yêu cũ quay lại với mục tiêu giành lại trái tim đã bị làm mình tan vỡ. Đây cũng chính là bộ phim đầu tiên mà dắt Uni vào con đường lé biên này. Nội dung nghe qua rất quen, yêu nhau, hiểu lầm, chia tay, gặp lại, giằng co, đau khổ rồi khán giả lại ngoài la lên. Nói chuyện với nhau đi hai bà. Nhưng nếu họ nói chuyện rõ từ tập 1 thì phim còn 15 phút. Biên kịch không có cho phép điều đó mấy cưng ơi. Tư bản bào tiền dữ lắm. Điểm khiến The Secret of Us bùng nổ không phải chỉ ở kịch bản, nó là cái Liên và làm cho hai nhân vật có quá khứ thật sự. Họ nhìn nhau giống như hai người từng có một thế giới riêng mà khán giả chỉ được thấy phần còn sót lại. Có những cảnh chẳng cần thoại nhiều. Liên đứng im, ánh mắt vừa thương vừa giận, cười nhưng mắt sắp khóc. Thế là fandom tự nguyện lên thuyền, khóa cửa, vứt chìa khóa xuống biển. Phim có chỗ chưa hoàn hảo, một số tình tiết đi hơi nhanh, vài mâu thuẫn chưa được xử lý tới, nhưng Liên và cứu rất nhiều bằng chemistry. Và đây là lúc niềm tin họ real cho mắt Uni bắt đầu biến rễ. Nếu mà để Uni làm biên kịch thì cái bộ phim này phải dài ngang ngửa Cô dâu 8 tuổi. Coi vậy nó mới sướng, mọi người hiểu không? Sau The Secret of Us, Liên không còn là một thử nghiệm girl love của đài nữa. Họ trở thành hiện tượng. Fan meeting diễn ra ở nhiều thành phố châu Á. Fandom từ Thái Lan sang Việt Nam, Trung Quốc, Hồng Kông, Đài Loan, Singapore và rất nhiều nơi khác. Mỗi lần hai người xuất hiện trên mạng xã hội biến thành một khu chợ nơi mọi người bàn tán, phân tích ánh mắt, biểu cảm, khoảng cách tay và tốc độ quay đầu. Cuối năm 2024, The Secret of Us cùng hai nữ chính giành 3 giải tại Y Entertainment Award, được vinh danh ở hạng mục ngôi sao girl love nữ chính của năm. Liên nhận danh hiệu Princess of Girl Love, làm top mà nhận danh hiệu Princess. Khúc này tôi cũng cảm thấy hơi kính. Bộ phim thắng giải Best Girl Love of the Year Việt Nam cũng từng là một điểm dừng rất đáng nhớ. Fan meeting Under the Moon được diễn ra tại thành phố Hồ Chí Minh vào tháng 2 năm 2025. Rồi sau đó hai người tiếp tục có thêm hoạt động gặp fan tại đây. May mắn là Uni cũng đã đu cái buổi fan meeting này nè. Lêu mấy người không được đi. Khán giả Việt làm project chuẩn bị quà biển slogan với hát năng lượng đủ cấp điện cho nửa thành phố. Nhưng điểm làm Uni thích Liên không chỉ nằm ở cậu lương. Trong những cuộc phỏng vấn, cả hai đều nói về tác động của The Secret of Us với khán giả LGBTQ+. Liên kể có fan xem phim là đủ can đảm nhìn nhận cảm xúc của mình. Nói tình yêu là điều bình thường, không nên bị giới hạn bởi tuổi hay giới tính. Uni cũng công nhận điểm này của bởi vì Uni thấy
Tình yêu là xuất phát từ trái tim đến với trái tim, không nên phân biệt là tình yêu hai giới hay là tình yêu đồng giới, chỉ đơn giản là yêu thôi. Nhưng tới bây giờ Juni vẫn chưa có ai để yêu. Đây là phần quan trọng nhất mà đôi khi người ta hay quên khi mãi soi hin. Một bộ phim girl love thành công không chỉ bán chemistry, nó còn cho khán giả cảm giác tình yêu của họ để được nhìn thấy một cách đàng hoàng. Khi Ôm bị hỏi ác ý rằng cô có đủ đẹp để làm nữ chính hay không, Liên Liên không cười trừ rồi cho qua. Cô nói rõ Ôm là nữ chính, đẹp và có năng lực. Cái cách trả lời rất Liên Liên, bình tĩnh gọn, không ồn nhưng đóng cửa là đắng luôn đường tranh luận. จะเป็นนางเอกไหมเขาเป็นนางเอกค่ะ Ôm cũng nhiều lần lộ phản ứng khi Liên Liên bị đẩy, bị làm khó hoặc rơi vào tình huống thiếu thoải mái, đặc biệt có đoạn clip viral ở một sự kiện đầu năm 2025. Liên Liên bị nhân viên hướng hoặc đẩy ra khỏi khung hình rồi va vào Ôm, biểu cảm của Ôm sau đó bị cắt ra, lan truyền và gây tranh cãi. Có người bảo Ôm thái độ, có người cho rằng cô chỉ lo cho Liên Liên. Năm 2025, Liên Ôm trở lại với Only You, Liên Liên và Waitawan, vệ sĩ Ôm vào vai Ayla, ngôi sao cần được bảo vệ. Channel 3 rõ ràng đã đọc được nhu cầu thị trường. Only You giúp cả hai chuyển sang một màu khác. Liên Liên có phần mạnh mẽ, hành động, kỷ luật hơn. Ôm vẫn rực rỡ, nhưng nhân vật phải sống trong áp lực bị quan sát. Phim nhận phản ứng pha trộn, có người mê visual, chemistry và cách Tawan chăm sóc Ayla, có người chê nhịp kể, phần hành động hoặc triển khai chưa hết tiềm năng. Judy đồng ý một phần. Couple mạnh không có nghĩa là kịch bản nào cũng tự động hay, hai người có thể chèo thuyền rất tốt, nhưng biên kịch mà khoan lỗ dưới đáy thì fandom cũng vừa tát nước vừa xem. Nhưng mà thành thật thì Uni không thích cái bộ Only You này lắm. Bản thân là fan mà Uni chỉ xem được 1/2 bộ phim mà thôi. Dù vậy, Only You vẫn chứng minh một điều, Liên Ôm có thể kéo khán giả sang dự án thứ hai. Đây mới là bài kiểm tra thật. Một couple có thể nổi nhờ vai diễn đầu tiên, nhưng để có người xem tiếp tục thì họ phải sang câu chuyện khác, nhân vật khác, hình tượng khác và phải có sức hút riêng ngoài phim. Tới cuối năm 2025, hai người tổ chức fan kênh Her and Her tại Impact Arena. Đây không còn là một fan meeting nhỏ, là sân khấu chơi vài trò chơi rồi phát cẩu lương. Fan kênh ở quy mô đó đòi hỏi hát, nhảy, dàn dựng, tập luyện và giữ toàn bộ sân khấu. Một couple girl love tiến tới Impact Arena có nghĩa là họ đã vượt qua giới hạn của một series. Họ không còn là âm nhạc, lightstick, sân khấu riêng, cộng đồng riêng và cả một nền kinh tế nhỏ chạy bằng tiếng hát. Rồi Dior xuất hiện. Cuối năm 2025, Liên Liên và Ôm được công bố là đại sứ thương hiệu của Dior. Khúc này cho Uni sĩ một tí nha. Trước đó, họ đã xuất hiện tại các show của Paris và tạo thảo luận rất lớn. Đầu năm 2026, những báo cáo truyền thông và tiếp tục cho thấy sức hút mạnh của cả hai tại tuần lễ thời trang. Uni không biết chiếc túi Dior giá bao nhiêu vì tài khoản ngân hàng nhìn con số xong tự động bật chế độ bảo vệ trẻ em. Nhưng Uni hiểu ý nghĩa của việc một nhà mốt xa xỉ chọn cả hai. Họ không chỉ có fandom đông, họ có hình ảnh đủ mạnh, đủ sạch, đủ thời trang và đủ giá trị quốc tế. Quan trọng hơn, họ được cùng nhau nhưng vẫn giữ màu riêng. Liên Liên thiên về sang trọng, lạnh, cổ điển, Ôm tươi trẻ linh hoạt hơn. Đứng riêng vẫn đẹp, đứng cạnh nhau thì ôi giời ơi, beautiful. Tính đến đầu tháng 8 năm 2026, dự án chung thứ ba của họ là In Love Forever đang được phát sóng trên Channel 3 và Netflix. Liên Liên vào vai Run, Ôm vào vai Nin. Nếu The Secret of Us là tình cũ quay lại, Only You là bảo vệ người mình yêu, còn In Love Forever kéo họ vào một bài kiểm tra trưởng thành hơn, tình yêu, đời sống chung, hôn nhân và áp lực gia đình. Trong bộ phim, xung đột lớn nhất đến từ người mẹ của Run và Uni thấy lựa chọn này rất đúng, bởi sau người yêu cũ, sát thủ, truyền thông và lịch trình, boss cuối cùng của tình yêu châu Á thường vẫn là phụ huynh. Nhưng mà công nhận một điều, sau cái bộ Only You dở tệ đó thì Uni cảm thấy In Love Forever là một tuyệt phẩm. Và tuần nào Uni cũng phải ngồi hóng từng tập để xem. Có tập mà Uni xem tới tận 7 lần. Cho nên mọi người hãy ủng hộ In Love Forever của Liên Ôm nhé. Cùng lúc đó, Liên Ôm tiếp tục có fan meeting, sự kiện và chiến dịch thương hiệu tại Hồng Kông, Taipei, Singapore cùng nhiều thành phố khác. Họ bận đến mức Uni xem lịch thôi đã muốn xin nghỉ phép thay, nhưng fan lớn đi kèm với mặt tối. Đầu năm 2025, Channel 3 phải ra thông báo sau khi Liên Liên và Ôm bị một số người bám theo bằng xe theo tới nơi ở ngoài giờ làm và xâm phạm không gian cá nhân. Đến tháng 6, đại diện của họ tiếp tục có động thái pháp lý liên quan đến việc hành vi theo dõi tới nhà hoặc nơi ở. Fan có quyền mua vé, làm project đợi ở khu vực được cho phép, cổ vũ và vui khi được gặp nghệ sĩ. Fan không có quyền biết địa chỉ nhà, theo xe, chặn lối hoặc biến đời tư của họ thành nội dung. Năm 2026, Channel 3 còn phải cảnh cáo về cá nhân và cửa hàng mạo danh liên quan hoặc được Liên Ôm cho phép để bán sản phẩm dịch vụ. Fandom càng lớn, càng có người muốn kiếm tiền từ niềm tin của fan, cho nên bất cứ thứ gì gắn với Liên Ôm không đến từ kênh chính thức thì nên bị kiểm tra trước. Đừng để yêu Liên Ôm biến thành yêu cầu ngân hàng tra soát giao dịch. Giờ tới câu hỏi ai cũng chờ họ có thật sự yêu nhau không? Hiện chưa có xác nhận chính thức nào và Uni cũng không biến suy luận của fandom thành sự thật. Nhưng quan điểm cá nhân của Uni rất rõ, Uni tin khả năng họ real cực kỳ cao. Lý do không nằm ở một chiếc vòng, một món quà, một câu gọi thân mật hay một clip 10 mấy giây. Những thứ đó đứng riêng đều có thể là fan service, công việc hoặc tình bạn. Uni tin vì nhìn vào tổng thể, cách họ tìm nhau trong đám đông, cách người này phản ứng với cảm xúc của người kia, cách Liên Liên mềm đi khi ở cạnh Ôm và các Ôm có vẻ nhạy với trạng thái của Liên Liên, cách họ giữ nhau trong lịch trình dài, áp lực lớn và hàng triệu ánh mắt sau từng động tác. Bạn có thể nhớ phải nắm tay lúc camera bật, nhưng khó nhớ quay đầu tìm đúng một người mỗi khi có chuyện xảy ra. Bạn có thể tập một câu nói ngọt ngào, nhưng ánh mắt vô thức sau khi người kia nói xong không dễ kiểm soát.
và Yuni tin rằng ngay cả khi hiện tại họ chưa chính thức thành đôi, khả năng họ thành đôi trong tương lai vẫn rất cao, vì mối quan hệ tốt không bắt đầu bằng pháo hoa, nó bắt đầu từ cảm giác an toàn, tin tưởng, hiểu nhau và muốn người kia ở gần mình khi mệt. Tuy nhiên, có một điều Yuni không thích là ép họ phải xác nhận nếu tình cảm thật sự tồn tại, nó càng cần không gian riêng. Fandom có thể đùa, đẩy thuyền, so hin, la hét và đặt niềm tin, nhưng không nên biến niềm tin thành áp lực. Nhưng quan trọng nhất là cảm giác họ khiến người xem tin vào sự phát triển. Từ hai bạn diễn đang còn tìm nhịp, họ trở thành hai người phối hợp rất tự nhiên. Từ The Secret of Us tới Only You rồi tới In Love Forever, khán giả không chỉ xem hai nhân vật yêu nhau, khán giả còn xem liên liên và ôm học cách đứng cạnh nhau trong một thế giới ngày càng lớn. Yuni tin là họ real, và kể cả hiện tại mối quan hệ ấy chưa được gọi tên, Yuni vẫn chắc rằng hai người sẽ thành đôi, có thể chậm, có thể kín. Nhưng chiếc thuyền này trong mắt Yuni không chỉ cập bến ở sự nghiệp, còn nếu sau này Yuni sai, Yuni sẽ đội nồi và xin lỗi từng người. Nhưng nồi phải là hàng Dior, vì theo Linh ôm tới đây rồi, lòng tự trọng của Yuni cũng phải có thương hiệu. Và có lẽ điều đẹp nhất không phải ở khoảnh khắc họ xác nhận hay không, điều đẹp nhất là mối quan hệ giữa hai người phụ nữ đã được hàng triệu khán giả nhìn bằng sự yêu mến, không phải bằng tò mò ác ý. Dù nó là tình bạn sâu sắc, tình yêu đang lớn hay một câu chuyện chưa đến lúc gọi tên, Linh ôm đã tạo ra cảm giác chân thành đủ để người ta muốn tin. Còn bây giờ, mấy cưng thuộc tem nào? Tem real từ lâu rồi, hay là tem đang ở trong giai đoạn tìm hiểu, hay là tem chờ thì cưới mới chịu tin? Comment xuống dưới tranh luận thoải mái, nhưng nhớ lịch sự vì chúng ta đang đua thuyền chứ không tham gia đấu võ. Yuni đã cày cả dòng thời gian của Linh ôm để củng cố niềm tin cho bạn. Nút đăng ký chỉ mất 1 giây thôi, bấm đi, coi như góp quỹ mua cho Yuni cái nồi Dior phòng ngày tận thế.